Kính thưa quý vị, trong thời gian gần đây, chắc quý vị biết tất cả những sinh hoạt của cộng đồng người Việt chúng ta gắn liền với tất cả những cái cuộc tranh cử có thể nói rằng là cứ 2 năm diễn ra một lần. Nhưng đặc biệt năm nay vào ngày 3 tháng 11 là một trong những ngày quyết định nhiều chức vụ kể từ trên Washington DC cho đến ở tại quận Cam của chúng ta. Và một trong những cái chức vụ mà chúng tôi thấy cần giới thiệu đến quý vị tất cả những ứng cử viên, chúng tôi đã liên lạc được và chúng tôi đã trình bày với tất cả các ứng cử viên. Nếu quý vị nào muốn đến để trình bày cái quan điểm và lập trường của mình qua kỳ tranh cử này thì liên lạc với chúng tôi. Và hôm nay chúng tôi trân trọng giới thiệu đến quý vị ứng cử viên chức vụ giám sát viên địa hạt 1, đó là ông Sergio Contreras, là một trong những người hiện nay đang đảm nhiệm chức vụ nghị viên của thành phố Westminster. Very nice to meet you in this show tonight, sir. Yeah, thank you for having me. Yeah. Tonight, I want to present you to all the people from the District 1, from the Orange County. Because I know you are, one elected, one candidate for the supervisor district first. Is it correct? Yes. Yeah. Yes. So tell us why you step in and look for the job. Thank you for asking me. Yeah, I think for me, right now our community needs leadership. Right now, the pandemic, a lot of families are hurting. A lot of families are losing their businesses, their jobs, their homes, their health care. And we need leadership, and we need someone from our community to help that. Kính thưa quý vị, chắc quý vị đã biết rằng lúc này là lúc chúng ta cần phải có một người lãnh đạo. Vì trong cái thời gian đại dịch này, nó đã ảnh hưởng cho nhiều gia đình của chúng ta. Nhiều người đã mất công ăn việc làm, nhiều người đã cần cái sự giúp đỡ và cần cái sự gọi là lãnh đạo của những người leadership. Yeah, we need someone that grew up here, that understands the community. I've been serving the community for almost 20 years here in Westminster. 20 years of my life has been dedicated to the community and the school board and the city council. And I understand our community, I understand our needs. Yeah. And right now, we need help. Yeah. Kính thưa quý vị, là một trong những người lớn lên sinh trưởng ở đây gần có 20 năm, tôi đã làm nhiều chức vụ thiện nguyện ở đây như là ủy viên giáo dục cũng giống như nghị viên của thành phố Westminster. Bởi vậy tôi nghĩ rằng tôi phải cần đứng ra để giúp đỡ quý vị trong cái thời gian khó khăn này. Yeah, so I think right now, like I mentioned to you, a lot of people are having difficulty paying the rent, keeping their homes. And I'm very proud that in the city of Westminster, we work very hard to have a rent moratorium for small businesses and for our residents so they don't get evicted. Yeah. But right now, what the community really needs is leadership. We need a lot of help with housing, healthcare, jobs. I mean, a lot of people are hurting. You know this community very well. You hear the stories every day. Yeah. Families that are closing their doors. And where's the help? Right now, we need help. Vâng, kính thưa quý vị, chắc là quý vị đã biết rằng tôi tư cách là một trong những người dân cử của thành phố Westminster, một trong những thành phố mà hiện nay chúng tôi đã có thể có những cái hoạt động gắn liền để giúp đỡ cho những người hiện nay đang gặp khó khăn về vấn đề tiền nhà, về vấn đề đời sống, vấn đề sức khỏe của họ, và chúng tôi đã từng bước có thể nói giúp đỡ họ. Và đến bây giờ thì chúng tôi nhìn ra cộng đồng đây thì chúng tôi thấy cần phải có những cái người lãnh đạo khá hơn, có thể nói tận tình hơn để giúp đỡ qua cái cơn đại dịch này. Rất nhiều người chúng ta đã mất nhà cửa, chúng ta đã mất công việc và mất cái vấn đề sức khỏe bởi thế, và cái cả vấn đề giáo dục nữa. Bởi thế chúng tôi nghĩ và tôi cần phải ra để đảm nhiệm cái chức vụ là giám sát viên địa hạt 1. So, everybody knows that we are difficult right in time, Currently, we have Mr. Andrew Doe. He's the supervisor for the 1st District. And before that, Senator Janet Nguyen. So those people had been, occupied that job for a long time. So why you wait until today and you say that? I could mention to you before, I think right now, what we need is someone from the community. I've worked in this community for, again, 20 years. And I've been to many community events, hundreds of community events. I've been to people's homes, I've been to people's funerals in our community. I understand my community. And I think now is the time that we have someone that grew up here in the community and to be able to represent the people in this community. Tôi muốn nói với quý vị rằng là tôi một người sinh trưởng ở đây và tôi muốn nghĩ rằng là cái chức vụ này cần phải có một người gần gũi với cộng đồng này, một người sinh hoạt với cộng đồng này và một người hiểu biết tất cả những cái gì khó khăn trong cộng đồng này để đại diện cho quý vị. So, Mr. Andrew Doe, Janet Nguyen, they are, on the community too. So why you step up and you want a chance to replace for them? Well, I think if you think about it, I mean, the community knows. The community knows you can't fool the community.
The community will tell you they need help. Now, is their life better? Do they have enough to pay the rent? Do they have enough to keep their home? Do they have enough to keep their business right now? A lot of families are hurting. A lot of businesses are hurting. And so, where's the help? I think we can do more for the community. I think I could take my experience on the city council and on the school board to bring more resources to the community to help with rent, to help our businesses keep the doors open, to help with healthcare, and with job development. Now more than ever, our community really needs representation. I believe I can do that because I've been doing that for almost 20 years. Tôi nghĩ rằng bây giờ thì cộng đồng của chúng ta đang đối diện với vấn đề khó khăn, nhất là vấn đề nhà cửa, vấn đề thương nghiệp, vấn đề business và vấn đề sức khỏe. Và chúng ta cần phải có một người có thể nói gần gũi với cộng đồng. Tôi tự hào là, tự nhiên ông Contreras nói tôi tự hào là một người lớn lên và sinh trưởng ở trong cái cộng đồng này, tôi biết. Và tôi nghĩ rằng đã đến lúc chúng tôi cần phải đứng ra để đại diện, để giúp đỡ cho quý vị. So tell a little bit about Mr. Andrew Doe. He was the supervisor for 6 years. So Yeah, why you think we have to change him? Again, my experience, the community knows. I've been with this community. I would never be in this public office if the community did not trust me. And I believe the community has given me the opportunity to serve them for almost 20 years on the school board and on the city council, because they know that I listen and that I represent all the community, that I am independent, and I think about all of us working together, bringing our community together. And I just feel it's time that we have someone that can bring us together and not divide us. Kính thưa quý vị, tôi vừa mới hỏi ông Contreras một cái câu hỏi là ông Andrew Doe là giám sát viên địa hạt 1, ông đã ở trong cái chức vụ này gần 6 năm. Thế tại sao ông lại muốn thay đổi ông này? Thì ông nói rằng là đã là một người cần có những cái sự tận tình giúp đỡ, và một người mà có thể thay đổi ở cái chức vụ này để mang lại cái sự gọi là đoàn kết trong cái cộng đồng này, chứ đừng có ở trong một cái chức vụ để rồi gây ra những cái chia rẽ xào xáo ở trong cái cộng đồng, thì cái điều đó nó không mang lại cái kết quả tốt gì cho những cái công việc mà những người đại diện như chúng tôi muốn đứng ra đại diện quý vị. Tôi lớn lên ở đây, tôi làm ở trong học khu, ở trong ngành nghề học khu, tôi làm ở trong chức vụ nghị viên, và tôi đã tận tình giúp đỡ rất nhiều người, và tôi không có một cái ý nghĩa là cộng đồng này của ai hay là của ai chia rẽ, mà tôi nghĩ rằng chúng ta là một. So, as you know, you are on the TV station from the Vietnamese community. So you think, you really, need the Vietnamese community need you to present for them? Yeah, I think the Vietnamese community over the years have trusted me, or why I wouldn't be here. They know that 20 years I've never been part of any scandals. I've never tried to be in anybody's fights. I always focus on the work and on the people, our community, making sure they have safe streets, clean streets, good businesses. I always work very hard to represent everyone and bring us together. We need, right now more than ever, we need people that can bring us together. And I believe that I have the experience to bring our community together like I have been for the past 20 years to get past this pandemic and making sure that everyone is successful. Chắc quý vị cũng biết rằng cộng đồng người Việt cũng đã biết tôi qua gần 20 năm nay. Có ai trong cộng đồng của quý vị nói một Contreras đã làm những cái điều gì sai trái chưa? Có người nào đã nói tôi xa lánh với cộng đồng chưa? Hay là họ biết rằng tôi là một người gần gũi để giúp đỡ tất cả những cái công ăn việc làm của họ, những cái sự khó khăn của họ, để làm cho cái đời sống đường xá được tốt đẹp, sửa sang lại, cũng là tu chỉnh lại tất cả những gì mà trong cộng đồng của chúng ta cần. Chúng tôi không quan tâm đến vấn đề cộng đồng này, cộng đồng kia, cộng đồng nọ. Nhưng mà chúng tôi biết rằng là quý vị đã tin tưởng tôi ở trong một cái thời gian gần 20 năm. Bởi thế tôi nghĩ đến cái lúc này là lúc mà tôi cần phải tiến bước mạnh hơn để giúp đỡ cộng đồng. Trong đó có cộng đồng của quý vị ở chức vụ giám sát viên địa hạt 1. Quý vị đang cùng với chúng tôi qua chương trình Bầu Cử 2020, và hôm nay chúng tôi trân trọng giới thiệu đến quý vị ứng cử viên giám sát viên địa hạt 1, đó là ông Sergio Contreras, và chúng tôi trở lại với quý vị trong giây lát.
Kính thưa quý vị, chắc là quý vị biết rằng cuộc bầu cử vào ngày 3 tháng 11 tới đây đánh dấu một cái giai đoạn quan trọng cho cộng đồng người Việt chúng ta tại miền Nam California, đặc biệt là tại Orange County. Như quý vị đã biết, chức vụ giám sát viên địa hạt 1 đã từ lâu được có thể nói điều hành bởi những người Mỹ gốc Việt chúng ta. Hôm năm nay thì lại có thêm một người Mỹ gốc Mexico và ông cũng là gần gũi với cộng đồng người Việt chúng ta. Thế I want to ask you this. Mr. Andrew Doe, he has been involved, grow up in this community. So you think he is well provide, the need for the Vietnamese community, or you think you need necessary to replace him, to cover, to step back, and to help the Vietnamese community grow up day in and day out, getting fed? I mean, again, like I mentioned to you before, I have my 20 years of experience. 20 years serving the community, bringing us together. We cannot be fighting each other. We need some positive leadership that can work to bring people together from all different parties to work together to tackle some of these issues. Like I mentioned to you, homelessness, housing, healthcare, jobs. Right now we need leadership, someone that can bring us together, not divide us. Kính thưa quý vị, như tôi đã nói với quý vị rằng tôi muốn đi vào với con đường tích cực, tôi không muốn chống đối, tôi không muốn gây ra sự chia rẽ và tôi chỉ muốn quý vị cùng với chúng tôi, nếu quý vị tin tưởng tôi để tôi có điều kiện giúp đỡ những người mà quý vị thấy hiện nay đang lâm vào những tình cảnh họ khó khăn về tài chính, họ khó khăn về đời sống như những vấn đề sức khỏe, những vấn đề homeless, vấn đề nhà cửa và đời sống của họ. Bởi thế chúng tôi muốn rằng là chúng ta có những người đã không có một cái gọi là cái đặc biệt về vấn đề chức năng lãnh đạo và họ như quên đi tất cả những cái nhiệm vụ này. Bởi thế chúng tôi muốn là một người đã sống trong cộng đồng này 20 năm đã làm việc và chúng tôi muốn gần gũi và làm sao để gần gũi với quý vị, giúp quý vị trong một cái chức vụ mới, đó là chức vụ giám sát viên địa hạt 1. Thế thì bây giờ chúng tôi muốn hỏi ông rằng là nếu ông đắc cử vào cái chức vụ giám sát viên địa hạt 1, ông sẽ làm gì cho cộng đồng người Việt nói riêng và những người dân ở trong khu vực địa hạt 1 này nói chung trong vòng 100 ngày đầu tiên? If you elect, to the supervisor of the district 1, what you are going to do, on first 100 day, for those people who are living in the district 1? Yeah, I think first and foremost, that's a great question. The first thing I'm going to do is listen and bring our leaders together and to work with our cities like Garden Grove, Santa Ana, Westminster, Fountain Valley, and bring people together to have that conversation to figure out how do we move our community forward? How do we make sure that everyone has housing? How do we make sure that everyone has health care? How do we make sure that we keep our businesses open? And right now we need to do that. We need to make sure that we're going to Sacramento, that we're going to Washington, D.C., and bringing money back to our community because our community needs it. And we can't spend time fighting each other, making up stories. As you know, right now it's been very divisive. Very divisive. Right now it's time to bring people together. Okay. Chắc là quý vị đã biết rằng trong vòng 100 ngày tới đây nếu tôi được đắc cử, tôi sẽ có điều kiện gặp gỡ và mời gọi tất cả những cư dân ở trong những thành phố Fountain Valley, những thành phố Westminster, thành phố Garden Grove và tất cả những thành Santa Ana, tất cả quy tụ lại với nhau để chúng tôi biết được tất cả những cái nhu cầu mà quý vị cần phải giúp đỡ quý vị ngay tức thời trong cái thời gian đại dịch này, như vấn đề nhà cửa, vấn đề công ăn việc làm và vấn đề những người có thể nói ở trong tình trạng khó khăn, homeless. Đó là những cái điều mà chúng tôi muốn cần phải thực hiện trong vòng 100 ngày đầu tiên mà chúng tôi đảm nhiệm chức vụ này. Và đồng thời chúng tôi muốn quên đi tất cả những cái lời gọi là chỉ trích nhau, tất cả những cái vấn đề mà cố tình gây chia rẽ với nhau hoặc là bày đặt đủ điều đủ chuyện cho nhau, nhất là chụp mũ nhau nữa. Đó là vấn đề chúng tôi cần nói lên để quý vị hy vọng rằng một vị lãnh đạo mới có một cái tinh thần mới, gần gũi và làm việc với quý vị. Yeah, I just want to thank the community for trusting me for so many years to serve them and to work for them on the school board and the city council. They know me. They know I've been here for 20 years, never had any scandals or problems. Only now people are, making up things about my history, but the community knows. They know me. And I would not be here if it wasn't for them. So I want to thank them for their support, for being there with me, and I'm going to be there for them, continue fighting for them to make sure they have a housing, jobs, and health care because we need it.
Kính thưa quý vị, chắc là quý vị cũng đã biết tôi gần gũi với quý vị 20 năm nay rồi. Và chắc quý vị cũng đã thấy tôi làm cái công việc gì. Cho dù người nào đó đã có những ý xấu nói về tất cả những gì không tốt về tôi, nhưng điều đó tôi không quan tâm. Và tôi chỉ muốn rằng là với những cái chức vụ mà tôi đã làm ở trong học khu của Westminster, cũng giống như tại thành phố Westminster, chức vụ nghị viên. Và chúng tôi chỉ quan tâm đến vấn đề là quý vị cần phải có cái vấn đề housing, cần phải có công việc làm, và cái vấn đề sức khỏe của quý vị trong cái thời gian đại dịch này. Đó là cái lý do chính mà chúng tôi muốn đứng lên để cùng với quý vị làm việc ở cái chức vụ gọi là giám sát viên địa hạt 1. Chúng tôi không muốn tất cả những cái chi tiết để rồi có thể nói gây chia rẽ nhau ở trong cái lúc này. Và chắc quý vị đã biết tôi chưa có làm cái điều gì có thể nói mang tiếng. Quý vị nói cho chúng tôi biết tôi làm cái điều gì có thể nói tệ hại, mang tiếng đến danh dự của quý vị, cũng nhớ đến đời sống quý vị, vui lòng cho chúng tôi biết. Yeah. Thank you so much, Mr. Gausser, and you are on the run with Mr. Andrew for Supervisor for District. Right now, can you tell a little bit about your campaign? Yeah, no, my campaign is like every other campaign. It's about people and making sure people know that they know me, that to vote for me, asking them to vote for me. I want to ask the community to support me. You supported me when I ran for school board in 2004. You supported me when I ran for re-election in 2008. You supported me when I ran for city council in 2012. You re-elected me in 2016. You know, you've been there for me, and I just want to thank you and continue to actually vote for me one more time as I work to fight for healthcare, jobs, and housing. Một lần nữa tôi xin cảm ơn tất cả những người Việt cộng đồng đã cùng với chúng tôi trong một cái thời gian dài, kể từ năm 2008 quý vị đã tín nhiệm tôi, đến năm 2012 quý vị tín nhiệm tôi, năm 2016 quý vị đã tín nhiệm tôi, và chúng tôi đã có thể nói gần gũi với quý vị. Và đây là cái cơ hội để cho chúng tôi một lần nữa nói đến với quý vị rằng là chúng tôi cần phải dấn thân thêm để làm một cái chức vụ mà có thể nó có nhiều cơ hội để giúp đỡ quý vị hơn. I know, you know, this is currently at this time there are so many problems, you know, first of all about the security, about the traffic, and about the school. You are on the school border. So what do you think, what necessary the Vietnamese community need right now? I think, again, it goes back to the pandemic. No one ever thought we would be in this situation. But we need to make sure that testing is available for everyone. Yep. We need to make sure that everyone has access to health care. Yeah. And that, you know, sometimes government can be very confusing. So we need to make sure we're in the community providing information to them in their language so they know how to get the help they need. And I think right now a lot of people need help. They just don't know how to get it because they're not getting the information from the county. And they deserve to get that information. Kính thưa quý vị, chúng ta đang đối diện với một cái cơn đại dịch mà chắc là không ai nghĩ rằng cái đại dịch này nó đến với chúng ta. Và chúng ta chắc là điều cần thiết mà chúng ta cần là phải cung cấp những cái vấn đề phương tiện y tế, trong đó có vấn đề gọi là xét nghiệm là một cái điều cần thiết. Và tôi hy vọng rằng tất cả mọi người đều được cái quyền gọi là xét nghiệm và không có tốn tiền. It's a free for testing, right? You plan to... Yes, it should be free. It should be free. Should Everyone be should free, have access to it, yeah. and it shouldn't be confusing. Yeah. I mean, I have friends and people that call me in the community and ask for help, and they just keep passing them around different places, confusing. Đó một điều làm cho chúng ta bối rối, lo lắng vì chúng ta không biết cái con đường nào để đi đúng vào cái con đường. Nhiều người đã bị bệnh, có nhiều người đã cần muốn thử nghiệm, lại cứ được dẫn chỗ này qua chỗ kia chỗ nọ. Bởi thế chúng tôi muốn quý vị tin tưởng vào tôi, và tôi muốn làm sao để từng bước dẫn dắt quý vị và cùng với quý vị để có thể nói rằng tạo cho quý vị có điều kiện về vấn đề sức khỏe, về vấn đề công ăn việc làm và đời sống của quý vị. Và chúng tôi hy vọng rằng quý vị tin tưởng ở tôi. Thank you so much for today with us, and some last few seconds you want to mention whatever you want to say with to our audience. Well, thank you for the invitation again, and I hope that you can invite me again. And again, I want to thank the community for your support. I want to ask you to please vote for me again because we need help. We need to do more for our community. We need housing, healthcare, and jobs, and we need them now. Kính thưa quý vị, một lần nữa tôi xin cảm ơn quý vị qua chương trình của chúng tôi hôm nay, và quý vị biết rằng chúng ta cần, cá nhân tôi cần sự trợ giúp đỡ của quý vị, và quý vị cùng với chúng tôi để chúng ta có thể hoàn thành được những cái vấn đề như là vấn đề healthcare, như là vấn đề sức khỏe, vấn đề công ăn việc làm và những cái nhu cầu trong đời sống của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã cùng với chúng tôi trong những giây phút vừa qua. Và kính thưa quý vị, đó là ông Sergio Contreras, ứng cử viên chức vụ giám sát viên địa hạt 1 cho kỳ bầu cử 2020.
và hẹn gặp lại quý vị vào kỳ tới.